Bạn có bao giờ tin rằng tình anh em giữa hai quốc gia cách nhau nửa vòng trái đất lại thật sự tồn tại? Một người đàn ông Cuba bình dị, sau hơn 10 năm tha hương ở Mỹ, đã bật khóc khi nhìn thấy tấm lòng của người Việt Nam dành cho quê hương mình. Từ những con số quyên góp khổng lồ, đến từng nụ cười, từng cái chạm vai nơi góc phố Hà Nội, tất cả đã khiến anh phải đưa cả gia đình sang Việt Nam, chỉ để nói một lời: cảm ơn. Đây không chỉ là một chuyến đi, mà là một hành trình đánh thức niềm tin vào tình người. Hãy cùng tôi theo dõi câu chuyện này, một câu chuyện có thể khiến chính bạn cũng rơi nước mắt. Tôi tên là Miru Hernandez, một người Cuba sinh ra và lớn lên ở Havana. 10 năm trước, tôi rời bỏ quê hương của mình để đến Mỹ. Tôi nhớ rất rõ cái ngày máy bay cất cánh khỏi đất Cuba, lòng tôi vừa háo hức vừa nặng trĩu. Háo hức vì phía trước là một tương lai mới, nơi tôi hy vọng tìm được cơ hội sống tốt hơn cho bản thân. Nhưng nặng trĩu vì tôi phải rời xa cha mẹ già và em trai, bỏ lại những con phố quen thuộc, những quán cà phê nhỏ và cả những giai điệu salsa vang lên trong từng góc phố. Cuộc sống nơi đất khách chưa bao giờ dễ dàng. Khi mới đến Mỹ, tôi nhận ra rằng đồng đô la ở đây không hề dễ kiếm. Mỗi ngày, tôi làm việc quần quật từ sáng đến tối. Có lúc tôi phải nhận 2 công việc một lúc, ban ngày phụ trong một xưởng cơ khí, buổi tối rửa chén trong nhà hàng. Đôi bàn tay vốn quen với nhịp sống giản dị ở Cuba nay chai sạn vì máy móc, bỏng rát vì nước rửa chén và dầu mỡ. Nếu có một điều khiến tôi cảm thấy mình may mắn giữa muôn vàn khó khăn, thì đó chính là gia đình. Tôi gặp Mariela, vợ tôi, ngay trong những ngày đầu ở Miami. Cô cũng là một người Cuba, đến Mỹ để tìm kiếm một cuộc sống tốt hơn. Chúng tôi gặp nhau trong một cửa hàng tạp hóa, khi cả hai cùng đang lúng túng lựa chọn vài món đồ rẻ nhất có thể. Lúc đó, tôi nhận ra nụ cười của cô có gì đó rất quen thuộc, như ánh nắng của quê hương. Từ cuộc trò chuyện đầu tiên bằng tiếng Tây Ban Nha, chúng tôi dần gắn bó với nhau. Mariela không chỉ là người vợ, mà còn là bờ vai, là điểm tựa để tôi có thể đứng vững. Có những ngày tôi trở về nhà sau ca làm mệt nhoài, không nói được một lời, thì cô chỉ cần đặt một bàn tay nhẹ lên vai, tôi cũng đủ để tôi thấy mọi vất vả trở nên đáng giá. Rồi Camila và Lucia ra đời, 2 thiên thần nhỏ đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời tôi. Tôi vẫn nhớ như in lần đầu tiên nghe tiếng khóc của Camila, lòng tôi vừa hạnh phúc vừa lo lắng. Hạnh phúc vì tôi được làm cha, nhưng lo lắng vì biết mình cần phải gánh vác nhiều hơn. Khi Lucia chào đời vài năm sau, cảm giác đó càng trở nên mạnh mẽ. Tôi biết rằng dù có bao nhiêu gian nan, tôi cũng phải bước tiếp, bởi phía sau tôi là cả một gia đình. Gia đình chính là lý do lớn nhất để tôi có thể chịu đựng và vượt qua tất cả những khó khăn ở đất khách. Tôi làm việc quần quật không chỉ vì bản thân, mà còn vì vợ, vì 2 con và vì cả những người thân yêu vẫn ở Cuba. Chính Mariela, Camila và Lucia đã cho tôi niềm tin rằng dù con đường này đầy chông gai, tôi vẫn có thể bước đi với một trái tim ấm áp. Thu nhập của tôi ở Mỹ không cao, thậm chí có những tháng sau khi trả tiền thuê nhà, tiền điện nước rồi mua sữa cho 2 con, trong ví tôi chẳng còn lại bao nhiêu. Nhưng bất kể thế nào, tôi vẫn luôn giữ một thói quen, đó là dành dụm một khoản tiền để gửi về Cuba cho cha mẹ và em trai. Mỗi lần cầm phong bì tiền lương trên tay, tôi lại trải hết ra bàn, chia thành từng phần nhỏ. Một phần cho gia đình nhỏ ở đây, một phần cho những chi phí cần thiết, và phần quan trọng nhất tôi gói ghém, cẩn thận gửi về quê nhà. Nhiều khi để có thêm vài đồng, tôi phải cắt giảm nhu cầu của chính mình, đi bộ thay vì bắt xe bus, ăn những bữa thật đơn giản, thậm chí mặc lại quần áo cũ. Nhưng trong lòng, tôi không hề thấy tiếc, bởi vì tôi biết, ở Cuba, cha mẹ tôi cần số tiền ấy để mua thuốc, còn em trai tôi cần nó để duy trì việc học. Mỗi lần tôi gửi tiền về Cuba, tôi luôn hồi hộp chờ ngày gia đình nhận được. Internet ở quê nhà yếu lắm, không phải lúc nào cũng gọi video được, nên đa phần chỉ là những cuộc gọi ngắt quãng, tiếng được tiếng mất. Thế nhưng, chỉ cần nghe thấy giọng của mẹ, mọi vất vả của tôi ở bên này dường như tan biến. Có lần, sau khi nhận được khoản tiền tôi gửi, mẹ kể rằng cả nhà đã có thể mua thêm ít gạo, ít dầu ăn và vài hộp sữa đặc, thứ vốn là xa xỉ ở Cuba. Mẹ nói trong giọng đầy xúc động: Miru, con không biết đâu, hôm nay cả nhà ăn một bữa cơm có thịt, cha con vui đến nỗi ngồi kể chuyện thời trẻ suốt buổi tối. Tôi ngồi bên này, lặng người đi. Tôi có thể hình dung ra cảnh cha mẹ và em trai quây quần bên mâm cơm nhỏ, ánh đèn vàng leo lắt,
gương mặt ai cũng rạng rỡ vì niềm vui giản dị. Em trai tôi, Pedro, còn gọi cho tôi để khoe rằng nhờ số tiền gửi về, nó đã mua được vài quyển sách cũ và có thể tiếp tục theo học. Nó nói, anh ơi, em sẽ học thật tốt. Một ngày nào đó, em sẽ sang Mỹ thăm anh, hoặc em sẽ làm một điều gì đó có ích cho Cuba. Tôi nghe mà nghẹn ngào. Trong giọng nói của nó, tôi cảm nhận được niềm tin, niềm hy vọng và cả một sức mạnh tuổi trẻ. Dù những gì tôi gửi về không nhiều, nhưng tôi biết với gia đình, đó không chỉ là vài đồng đô la. Đó là sự hiện diện của tôi nơi quê nhà, là niềm an ủi, là tia sáng le lói trong cuộc sống còn nhiều khó khăn. Mỗi khi nghĩ đến cảnh cha mẹ cười hiền, em trai nỗ lực bước tiếp, tôi lại thấy công sức của mình không hề vô nghĩa. Một buổi tối muộn, sau ca làm dài mệt nhoài, tôi trở về căn hộ nhỏ ở Miami. Căn phòng tối chỉ có ánh đèn, bàn hắt xuống những tờ hóa đơn còn chưa kịp thanh toán. Tôi rót cho mình một ly nước, bật chiếc laptop cũ mà tôi thường dùng để xem tin tức và kết nối với gia đình ở Cuba. Màn hình sáng lên, từng dòng chữ nhấp nháy như một cửa sổ mở ra thế giới bên ngoài. Khi đang lướt qua những tin tức quen thuộc, mắt tôi bất ngờ dừng lại ở một tiêu đề: người dân Việt Nam phát động chiến dịch quyên góp ủng hộ Cuba, những con người đang phải đối mặt với khủng hoảng và thiếu thốn. Khi mới đọc tin tức ấy, tôi thú thật rằng trong lòng mình vẫn còn chút hoài nghi. Tôi nghĩ có lẽ đây chỉ là một chiến dịch nhỏ mang tính tượng trưng, giống như nhiều nơi khác vẫn thường làm. Bởi vì tôi biết rõ, ngay cả trong cộng đồng người Cuba ở hải ngoại, việc quyên góp cũng chưa bao giờ dễ dàng. Mỗi người đều có cuộc sống riêng, những gánh nặng riêng, và thường thì số tiền quyên góp chỉ dừng lại ở mức tượng trưng. Tôi tự nhủ, chắc cũng chỉ vài chục nghìn đô, nhiều lắm là thế thôi. Một hành động đẹp, nhưng có lẽ cũng chẳng thay đổi được bao nhiêu. Thực lòng mà nói, tôi không dám kỳ vọng nhiều. Tôi hiểu cuộc sống ở Việt Nam cũng không hề dư dả. Họ cũng từng trải qua những khó khăn, thậm chí từng phải chịu đựng chiến tranh và nghèo đói. Vì vậy, khi nghe nói đến việc một đất nước như Việt Nam đứng lên kêu gọi quyên góp cho Cuba, tôi chỉ nghĩ đó là một nghĩa cử tượng trưng, mang tính tinh thần hơn là thực chất. Nhưng càng đọc sâu vào những dòng tin, tôi càng bắt đầu nhận ra mình đã lầm. Những bức ảnh đăng kèm cho thấy người dân Việt Nam từ khắp nơi, từ những cụ già tóc bạc, những công nhân lao động, cho đến học sinh, sinh viên, đều xếp hàng để quyên góp. Họ không quyên góp bằng những con số lớn lao, mà bằng tấm lòng. Một vài nghìn đồng, vài chục nghìn, thậm chí chỉ là một bữa ăn sáng được tiết kiệm lại. Nhưng khi gộp lại, tất cả đã trở thành một dòng chảy mạnh mẽ. Ngồi nhìn những hình ảnh ấy, lòng tôi bắt đầu dậy sóng. Tôi chợt thấy xấu hổ vì sự hoài nghi ban đầu của mình. Có lẽ, đôi khi tôi đã quen với sự thực dụng của cuộc sống nơi đất khách, đến mức không còn tin rằng tình cảm anh em giữa những dân tộc khác nhau thật sự tồn tại. Nhưng Việt Nam đã cho tôi thấy điều ngược lại. Tôi gập máy tính lại, ngồi im lặng trong căn phòng nhỏ. Trong bóng tối, tôi nghe rõ nhịp tim mình. Một câu hỏi bật lên trong đầu: liệu có bao nhiêu người trên thế giới này, khi nghĩ đến Cuba, sẵn sàng chia sẻ ngay cả khi chính họ cũng không giàu có? Và câu trả lời lúc ấy, tôi biết, chính là người Việt Nam. Vài ngày sau, trong lúc nghỉ giải lao giữa ca làm, tôi mở điện thoại để theo dõi thêm tin tức về chiến dịch quyên góp ấy. Ban đầu, tôi chỉ định xem qua một chút, nhưng rồi những con số hiện ra trên màn hình khiến tôi chết lặng. Tổng số tiền người dân Việt Nam đã quyên góp cho Cuba đã vượt qua tất cả những gì tôi có thể tưởng tượng, hơn 330 tỷ đồng, tương đương khoảng 13 triệu đô la Mỹ. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại, tim đập dồn dập. Tôi đọc đi đọc lại dòng tin ấy nhiều lần, tưởng như mình đang hoa mắt hoặc hệ thống đã in sai một con số. Làm sao có thể, tôi lẩm bẩm một mình. Một đất nước không phải giàu có nhất thế giới, một đất nước vẫn còn đang nỗ lực phát triển, lại có thể làm được điều lớn lao đến thế cho Cuba, quê hương nhỏ bé của tôi. Nước mắt tôi chảy dài, không thể kìm được. Tôi nghĩ đến cha mẹ ở Cuba, nghĩ đến em trai Pedro, nghĩ đến những người hàng xóm của chúng tôi đang vật lộn từng ngày với thiếu thốn. Và giờ đây, ở cách xa nửa vòng trái đất, có hàng triệu con người đang chung tay giúp họ vượt qua khổ đau. Cảm giác ấy giống như có một vòng tay lớn ôm trọn lấy dân tộc tôi giữa những ngày đen tối nhất. Khi những giọt nước mắt đã lăn dài trên má, trong đầu tôi bỗng ùa về những ký ức ngày còn bé ở Havana. Tôi nhớ, cha tôi thường kể cho tôi nghe về tình bạn đặc biệt giữa Cuba và Việt Nam. Ông nói rằng,
có một thời, lãnh tụ Fidel Castro đã thốt lên câu nói mà mọi người Cuba đều ghi nhớ: vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu. Khi ấy, tôi còn nhỏ, không hiểu hết ý nghĩa, chỉ thấy đó là một câu khẩu hiệu hùng hồn, vang vọng trong sách vở và báo chí. Lớn lên, thỉnh thoảng tôi cũng đọc được vài mẩu tin về các đoàn bác sĩ Cuba sang giúp Việt Nam hay những chuyến thăm hữu nghị của lãnh đạo hai nước. Nhưng tất cả chỉ là những dòng chữ trên giấy, xa xôi và mờ nhạt. Đối với tôi, đó giống như một câu chuyện lịch sử hơn là điều gì sống động. Nhưng hôm nay, khi tận mắt chứng kiến hàng triệu người dân Việt Nam chung tay quyên góp cho Cuba, tôi mới thực sự hiểu. Tôi hiểu rằng mối quan hệ ấy không phải chỉ nằm trong sách vở, không phải chỉ là ký ức của thế hệ trước. Nó đang hiện hữu, đang được duy trì và bồi đắp bằng trái tim của những con người bình dị nhất. Tôi thấy hình ảnh những công nhân, học sinh, cụ già ở Việt Nam đặt từng đồng tiền nhỏ bé của mình vào thùng quyên góp. Tôi thấy những nụ cười, những ánh mắt chan chứa tình cảm, như thể họ đang gửi gắm cả một thông điệp: Cuba, chúng tôi luôn ở bên bạn. Tôi đã quen sống trong một thế giới nơi con người thường chỉ lo cho bản thân, nơi mọi thứ đều gắn với những con số lợi ích. Vậy mà giờ đây, tôi thấy một đất nước cách Cuba nửa vòng trái đất lại có thể chung tay giúp chúng tôi với tất cả tấm lòng. Tôi không tin nổi, trên đời thực sự tồn tại một tình cảm anh em giữa hai quốc gia xa xôi đến thế. Tôi nhớ đến cha tôi, một cựu giáo viên ở Havana. Cả đời ông dạy tôi rằng tình nghĩa là thứ quý nhất mà con người có thể trao cho nhau. Nhưng khi bước chân ra thế giới, tôi dần quên mất điều đó, bị cuốn vào vòng xoáy cơm áo, tiền bạc. Giờ đây, người Việt Nam đã nhắc tôi nhớ lại. Ngồi trong góc phòng nghỉ nhỏ bé, tôi khóc như một đứa trẻ. Tôi vừa cảm thấy nhẹ nhõm, vừa thấy một niềm tin mới được thắp sáng trong lòng. Thế giới này có thể đầy rẫy bất công, nhưng cũng có những nơi, những con người sẵn sàng mở rộng vòng tay với một dân tộc đang đau khổ. Và hôm đó, tôi biết những giọt nước mắt của mình không còn chỉ là nỗi buồn, mà là sự biết ơn, sự thức tỉnh. Tôi thầm thì trong lòng, cảm ơn Việt Nam. Các bạn đã cho tôi thấy rằng tình anh em thật sự tồn tại, rằng sự đoàn kết không chỉ là khẩu hiệu. Các bạn đã làm tôi tin một lần nữa vào tình người, vào hy vọng. Đêm hôm ấy, tôi trở về nhà, ôm chặt vợ và hai con vào lòng. Tôi không giải thích được hết lý do tại sao mình khóc, nhưng tôi chỉ muốn nói với họ rằng thế giới này vẫn còn đẹp lắm. Và nhờ có Việt Nam, bố tin rằng Cuba rồi sẽ vượt qua. Những ngày sau đó, tôi gần như không ngủ ngon giấc. Hễ nằm xuống là hình ảnh người dân Việt Nam xếp hàng quyên góp lại hiện lên trong đầu tôi. Con số 330 tỷ đồng vẫn cứ ám ảnh, như một lời nhắc nhở rằng thế giới này vẫn còn những tấm lòng rộng lớn, và quê hương Cuba của tôi không hề cô độc. Tôi trăn trở nhiều đêm liền. Tôi tự hỏi mình có thể làm gì để đáp lại tình cảm ấy. Một người nhập cư như tôi, với số tiền ít ỏi kiếm được mỗi tháng, có thể bày tỏ lòng biết ơn ra sao. Tôi nghĩ đến việc viết một bức thư gửi cho một tờ báo Việt Nam, hay chia sẻ trên mạng xã hội đôi lời cảm ơn. Nhưng càng nghĩ, tôi càng thấy như vậy là chưa đủ. Những điều Việt Nam đã làm cho Cuba lớn lao hơn nhiều, vượt xa một vài câu chữ đơn giản. Có những đêm, tôi ngồi ở ban công căn hộ nhỏ, nhìn ánh đèn của thành phố Miami lấp lánh, nhưng trong lòng chỉ thấy khoảng trống. Tôi nhớ lại nụ cười của những người Việt trong bức ảnh quyên góp, nhớ lại ánh mắt chan chứa tình cảm của họ. Và tôi biết mình muốn trực tiếp đến đó, để tận mắt nhìn thấy, để tự mình nói lời cảm ơn Việt Nam. Ý nghĩ ấy ban đầu khiến tôi thấy thật táo bạo. Tôi đã sống ở Mỹ hơn 10 năm, nhưng chưa từng đi đâu xa ngoài công việc và gia đình. Vậy mà giờ đây, tôi lại muốn đưa cả vợ và hai con sang một đất nước cách nửa vòng trái đất chỉ để nói lời cảm ơn. Nhưng càng nghĩ, tôi càng tin rằng đó là điều đúng đắn. Có thể với nhiều người, đây chỉ là một chuyến du lịch. Nhưng với tôi, đó sẽ là hành trình thiêng liêng, một chuyến đi xuất phát từ trái tim, để nối một nhịp cầu vô hình giữa một người Cuba xa xứ và những con người Việt Nam đầy tình nghĩa. Và thế là tôi đã có câu trả lời cho những đêm dài trăn trở của mình. Một buổi tối, sau bữa cơm đơn giản trong căn hộ nhỏ, tôi nhìn sang Mariela, vợ tôi. Cô ấy đang dọn chén đĩa, gương mặt mệt mỏi sau cả ngày vừa làm việc, vừa chăm sóc hai con. Tôi ngập ngừng một lúc lâu, rồi nói khẽ: Mariela, anh có điều này muốn bàn với em. Anh muốn đưa cả gia đình sang Việt Nam. Cô ấy dừng tay,
quay lại nhìn tôi, ánh mắt tròn xoe vì ngạc nhiên. Việt Nam ư? Sao lại là Việt Nam? Chúng ta chưa từng đi đâu xa ngoài Cuba và Mỹ. Anh có chắc không? Tôi gật đầu, giọng run run nhưng đầy quyết tâm. Tôi kể cho cô nghe về chiến dịch quyên góp mà tôi đọc được, về con số 330 tỷ đồng, về những hình ảnh người Việt từ già đến trẻ chung tay giúp đỡ Cuba. Tôi nói rằng mình không thể ngồi yên, rằng tôi cần phải sang tận nơi để nói một lời cảm ơn, không chỉ thay mặt cho bản thân, mà còn cho cả cha mẹ và em trai, cho hàng triệu người dân Cuba đang sống trong thiếu thốn. Mariela giữ im lặng khá lâu. Tôi nhìn thấy rõ sự lo lắng trong mắt cô ấy. Sau bữa cơm, khi hai con đã đi ngủ, chúng tôi ngồi lại trong phòng khách nhỏ, ánh đèn vàng hắt xuống cả hai gương mặt đầy suy nghĩ. Mariela cất giọng nhẹ nhàng nhưng nghiêm túc. Mizu, anh có chắc mình có thể làm được không? Em không phản đối, nhưng em lo lắm. Chúng ta đâu phải giàu có. Chuyến đi này chắc chắn sẽ tốn kém nhiều. Còn hai đứa nhỏ, liệu chúng có quen được với hành trình dài nửa vòng trái đất không? Tôi im lặng một lúc rồi nắm lấy bàn tay cô. Bàn tay gầy gò, chai sạn sau bao năm làm việc và chăm sóc gia đình. Tôi nói, anh biết chứ, Mariela, anh biết sẽ vất vả, biết chúng ta phải chắt chiu hơn nữa. Nhưng em hãy nghĩ mà xem, chúng ta đã sống bao năm xa quê, bao năm hy sinh cho những điều nhỏ bé. Lần này, anh không muốn chúng ta chỉ đứng ngoài nhìn. Anh muốn cả gia đình tận mắt chứng kiến, tận tim cảm nhận. Anh muốn hai con thấy thế nào là tình yêu thương vượt qua biên giới. Mariela lặng đi. Cô cúi đầu, hai hàng mi rung rung như đang suy tính. Rồi cuối cùng, cô ngẩng lên, đôi mắt ánh lên sự quyết tâm. Anh nói đúng, nếu chuyến đi này mang lại cho chúng ta một niềm tin, cho con gái chúng ta một bài học mà sách vở nào cũng không dạy được, thì em đồng ý. Chúng ta sẽ đi cùng nhau. Nghe đến đó, tim tôi như trút được một gánh nặng. Tôi ôm chầm lấy cô, thì thầm, cảm ơn em Mariela. Chúng ta sẽ làm điều này không chỉ cho gia đình mình, mà còn cho cả Cuba. Đêm ấy, khi nằm xuống, tôi nhìn hai con gái đang ngủ say, lòng dâng lên một niềm hy vọng mới. Tôi biết rằng, từ đây, cả gia đình tôi sẽ bước vào một hành trình đặc biệt, hành trình để nói lời cảm ơn Việt Nam. Khi quyết định đã được đưa ra, không khí trong căn hộ nhỏ của chúng tôi bỗng trở nên khác hẳn. Những ngày vốn đầy mệt mỏi sau giờ làm nay tràn ngập sự háo hức. Tôi và Mariela ngồi trước chiếc laptop cũ, chật vật tìm kiếm chuyến bay rẻ nhất từ Miami đến Hà Nội. Mỗi lần màn hình hiện ra con số giá vé, chúng tôi lại thở dài, nhưng rồi nhìn nhau cười, tự nhủ, không sao, đây là hành trình trái tim, không thể đo bằng tiền bạc. Hai con gái tôi, Camila và Lucia, thì háo hức hơn cả. Khi nghe bố mẹ nói sắp đi Việt Nam, mắt chúng sáng rực lên như vừa được hứa cho một món quà lớn. Chúng chạy đi lấy tờ bản đồ cũ từ lớp học địa lý, chấm vào Việt Nam và reo lên, ở đây à bố, xa quá. Tôi bật cười, nhưng trong lòng lại dâng trào một cảm giác ấm áp, hai đứa nhỏ sẽ mang theo sự hồn nhiên ấy đến một đất nước xa xôi, để học bài học về tình yêu thương. Những ngày sau đó, căn phòng khách nhỏ biến thành một kho chuẩn bị, valise mở sẵn trên sàn, quần áo được gấp lại gọn gàng. Tôi còn dành thời gian dạy hai con vài câu tiếng Việt cơ bản mà tôi học qua một ứng dụng trên điện thoại. Xin chào, cảm ơn, tạm biệt. Cả nhà cùng nhau tập phát âm, tiếng cười rộn rã vang khắp căn hộ. Có những lúc Camila phát âm sai, cả ba chúng tôi bật cười nghiêng ngả, còn Lucia thì kiên nhẫn nhắc lại cho đến khi chuẩn. Mariela thì lo từng chi tiết nhỏ. Cô chuẩn bị ít thuốc men, mang theo những vật dụng cần thiết, dặn dò tôi không được quên giấy tờ quan trọng. Tôi nhìn cô tỉ mỉ sắp xếp, lòng dâng lên một niềm biết ơn. Nếu không có sự đồng lòng của cô, ước mơ đến Việt Nam có lẽ chỉ mãi là một ý nghĩ viển vông trong đầu tôi. Khi vé máy bay được đặt xong, chúng tôi in ra và dán ngay trên tủ lạnh như một lời nhắc nhở. Ngày khởi hành đã cận kề, và mỗi sáng thức dậy, tôi đều nhìn tờ giấy ấy với một niềm tin mới. Chẳng bao lâu nữa, gia đình tôi sẽ đặt chân đến mảnh đất mà tôi luôn muốn thốt lên hai chữ từ tận đáy lòng. Cảm ơn. Ngày đó cuối cùng cũng đến. Sau hơn 20 tiếng bay, với những giờ dài mệt mỏi, tôi cùng vợ và hai con bước xuống khỏi máy bay, chạm chân vào mảnh đất Việt Nam. Cửa máy bay mở ra, luồng không khí ẩm và ấm ùa vào, mang theo mùi đất, mùi gió rất khác với Miami. Tim tôi đập mạnh, tôi hít một hơi thật sâu và bất giác thì thầm, đây rồi Việt Nam. Khi bước vào nhà ga sân bay,
tôi choáng ngợp bởi sự đông đúc. Người người chen chúc, kéo vali, chào hỏi nhau bằng một thứ ngôn ngữ xa lạ với tôi, nhưng lại vang lên thật gần gũi. Tôi không hiểu họ nói gì, nhưng âm điệu ấy nghe ấm áp, giống như tiếng trò chuyện thân mật trong một gia đình. Hai con gái tôi nắm chặt tay tôi, đôi mắt tròn xoe tò mò nhìn khắp nơi, còn Mariela thì khẽ mỉm cười, như thể cũng cảm nhận được sự thân thuộc khó tả. Tôi nhớ lại những ngày đầu đặt chân đến Mỹ, tôi lạc lõng và sợ hãi. Nhưng ở Việt Nam, mặc dù chưa hiểu văn hóa, chưa biết đường đi nước bước, tôi lại thấy lòng mình nhẹ nhõm, như thể nơi đây không hoàn toàn xa lạ. Có lẽ vì tôi biết mình đến không chỉ để du lịch mà để tìm kiếm một điều lớn lao hơn, để nói lời cảm ơn. Khi đi qua cổng hải quan, một nhân viên sân bay nhìn hộ chiếu của tôi rồi ngẩng lên, khẽ mỉm cười. Cô ấy không nói nhiều, chỉ nhẹ nhàng gật đầu. Nhưng nụ cười ấy làm tôi cảm thấy an tâm lạ thường, như được chào đón. Tôi đáp lại bằng một câu tiếng Việt mà mình đã tập cả tháng trời, xin chào. Giọng tôi còn ngọng nghịu, nhưng đôi mắt của nhân viên ấy sáng lên, rồi cô trả lời bằng tiếng Anh, Welcome to Vietnam. Đó là khoảnh khắc tôi cảm nhận rõ ràng, mình không còn là một người xa lạ lạc lõng. Ở đây, tôi cảm thấy có một sợi dây vô hình kết nối, không chỉ bằng ngôn ngữ, mà bằng trái tim. Và ngay khi đặt chân xuống mảnh đất này, tôi đã biết chuyến đi của gia đình tôi sẽ là một hành trình không bao giờ quên. Sau khi làm thủ tục ở sân bay xong, cả gia đình tôi bước ra khu vực bên ngoài để tìm taxi. Ngay lập tức, âm thanh và không khí của Việt Nam ùa vào, tiếng người nói cười rộn ràng, tiếng còi xe inh ỏi, hương thơm của món ăn từ đâu đó phảng phất trong gió. Tôi nhìn quanh, choáng ngợp nhưng lại thấy háo hức vô cùng. Một tài xế taxi trẻ mỉm cười tiến đến, chào chúng tôi bằng tiếng Anh đơn giản, taxi, where to? Tôi gật đầu, đưa địa chỉ khách sạn đã in sẵn ra. Anh ta gật đầu, xếp vali cho cả nhà, rồi mở cửa mời chúng tôi lên xe. Trên đường về, tôi ngồi nhìn qua khung cửa kính, phố xá nhộn nhịp, hàng ngàn chiếc xe máy chen chúc nhau, những tòa nhà cao tầng xen lẫn với những căn nhà nhỏ đầy màu sắc. Cảnh tượng ấy thật khác biệt với Miami, nhưng lại gợi cho tôi một cảm giác sống động, gần gũi, như đang trở về một vùng đất quen thuộc nào đó trong ký ức. Hai con gái tôi dán mặt vào cửa kính, chỉ trỏ hào hứng, bố ơi, sao ở đây nhiều xe máy thế? Tôi cười, giải thích rằng đây là phương tiện phổ biến nhất của người Việt. Chúng cười khúc khích, rồi bắt chước tiếng động cơ, cả xe vang tiếng cười, khiến tôi thấy nhẹ nhõm sau hành trình dài mệt mỏi. Khi đến khách sạn, chúng tôi được chào đón bằng nụ cười thân thiện của nhân viên lễ tân. Dù tiếng Anh của họ không thật trôi chảy, nhưng cách họ cúi chào, đưa nước uống và nói welcome khiến chúng tôi cảm thấy ấm áp như đang trở về nhà. Mariela nhìn tôi, khẽ gật đầu, nụ cười ấy như muốn nói rằng, anh thấy không, chúng ta đã đến đúng nơi rồi. Buổi tối hôm đó, sau khi nhận phòng và cất hành lý, tôi không thể nằm yên. Tôi mở cửa sổ, nhìn xuống con phố bên dưới. Ánh đèn vàng phủ khắp, những quán ăn vỉa hè đông đúc, tiếng cười nói vang vọng. Một mùi thơm lạ lẫm len vào phòng, có lẽ từ món phở hay bún chả mà tôi từng nghe nhắc đến. Tôi đứng lặng hồi lâu, cảm nhận từng hơi thở của thành phố này. Và trong lòng, tôi thầm nhủ, Việt Nam, chúng tôi đã thật sự đến rồi. Sáng hôm sau, tôi thức dậy sớm vì không tài nào ngủ lại được. Có lẽ vì lệch múi giờ, nhưng cũng bởi lòng tôi đầy háo hức muốn khám phá đất nước này. Khi bước xuống phố cùng vợ và hai con, tôi lập tức bị cuốn vào một không gian sống động chưa từng thấy. Ngay góc phố gần khách sạn, tôi nhìn thấy một quán phở nhỏ. Chỉ vài bộ bàn ghế nhựa xanh đặt sát vỉa hè, phía trên là nồi nước dùng nghi ngút khói. Hương thơm bốc lên quyện với mùi hành lá, khiến tôi không thể rời mắt. Tôi đánh bạo kéo ghế ngồi xuống, chỉ tay vào tô phở đang bốc khói của một vị khách gần đó. Người bán gật đầu, nở nụ cười thân thiện rồi nhanh nhẹn bưng ra cho tôi một tô đầy đủ, bánh phở trắng mềm, những lát thịt bò mỏng và nước dùng trong vắt nhưng dậy mùi thơm. Tôi húp một muỗng đầu tiên và lập tức ngạc nhiên. Vị ngọt thanh của xương, hương cay nhẹ của gừng, tất cả như tan ra trong miệng. Tôi nhìn sang Mariela và hai con, cả ba cũng đang say sưa thưởng thức. Camila nhăn mặt vì vị lạ, rồi bật cười khúc khích khi Lucia cố gắng bắt sợi phở bằng đôi đũa vụng về. Tôi chưa từng nghĩ một món ăn bình dị trên vỉa hè lại có thể khiến trái tim tôi rung động đến vậy. Rời quán phở, chúng tôi đi dạo thêm một đoạn thì bắt gặp một quán trà đá bên vỉa hè. Những chiếc ghế nhựa thấp,
vài bình trà đá to đặt ngay ngắn, khách ngồi tán gẫu rôm rả. Tôi thử gọi một ly. Người bán đưa cho tôi một cốc trà mát lạnh, hổ phách trong veo. Tôi nhấp một ngụm, vị chan chát nhẹ nhưng mát lành lan tỏa khắp cổ họng. Cảm giác ấy làm tôi nhớ đến những buổi chiều ở Havana, khi tôi và bạn bè ngồi nhâm nhi cà phê rẻ tiền mà vẫn thấy vui vẻ. Đường phố Việt Nam không chỉ có phở hay trà đá. Tôi còn thấy vô vàn món ăn khác, những xiên thịt nướng thơm lừng, những hàng bánh mì giòn rụm, những gánh hàng rong đầy màu sắc. Mỗi hương vị, mỗi tiếng cười nói của người dân nơi đây đều khiến tôi thấy gần gũi, như thể tôi không còn là một vị khách xa lạ, mà là một người bạn cũ vừa trở về. Trong khoảnh khắc ấy, tôi hiểu rằng chính sự giản dị của đời sống thường ngày mới là điều gắn kết con người lại với nhau. Và Việt Nam đã chạm vào trái tim tôi bằng những điều tưởng chừng nhỏ bé như thế. Trong suốt những ngày đầu ở Việt Nam, tôi tự đặt cho mình một mục tiêu nhỏ, ở bất cứ đâu, gặp bất kỳ ai, tôi đều phải nói cảm ơn bằng tiếng Việt. Đó là từ đầu tiên tôi học thuộc và cũng là từ tôi muốn dùng nhiều nhất, bởi chuyến đi này của gia đình tôi, suy cho cùng, chính là một hành trình để bày tỏ lòng biết ơn. Ban đầu, việc phát âm chẳng dễ dàng chút nào. Tôi nói cảm ơn nghe lạ lẫm, giọng kéo dài sai chỗ, khiến nhiều người mỉm cười. Có lần, ở một quán bún chả nhỏ, khi cô bán hàng đưa tôi đĩa rau sống, tôi cúi đầu nói cảm ơn bằng giọng ngượng nghịu. Cô bật cười, rồi đáp lại bằng một cái gật đầu thân thiện. Tôi thấy đôi mắt cô ánh lên sự trìu mến, như muốn nói, tôi hiểu, và tôi trân trọng điều đó. Mariela thì thường chọc tôi, anh lúc nào cũng loay hoay với hai chữ nhỏ xíu ấy, nhưng em biết nó xuất phát từ tim anh. Hai con gái tôi lại xem đó là trò chơi. Mỗi lần đi qua một hàng quán, Camila và Lucia tranh nhau nói cảm ơn trước, dù giọng còn ngọng hơn cả tôi. Thế nhưng, hầu như ai nghe xong cũng bật cười vui vẻ, rồi xoa đầu chúng với sự trìu mến. Có một buổi sáng, chúng tôi bắt taxi. Khi đến nơi, tôi đưa tiền xong liền nói cảm ơn thật rõ ràng. Người tài xế quay lại, nở nụ cười tươi, rồi đáp bằng tiếng Anh, "You're welcome, my Cuban friend." Tôi sững người, trái tim như ấm lên. Tôi nhận ra rằng đôi khi không cần những lời hoa mỹ, chỉ hai tiếng cảm ơn cũng đủ để kết nối hai con người xa lạ. Càng ngày, tôi càng thấy tự tin hơn khi nói từ ấy. Và điều đặc biệt là mỗi lần cất tiếng, tôi không chỉ cảm ơn người đối diện, mà còn cảm ơn cả đất nước này, đất nước đã dành cho Cuba một tình cảm hiếm có trên đời. Nhìn lại, tôi nhận ra cảm ơn không chỉ là một lời nói. Đó là chiếc cầu nhỏ bé, nhưng bền chắc, nối một người Cuba xa xứ như tôi với những con người Việt Nam mà tôi gặp trên đường. Và tôi biết mình sẽ tiếp tục nói cảm ơn cho đến ngày cuối cùng của chuyến đi. Trong danh sách những nơi tôi muốn đến ở Việt Nam, có một địa điểm đặc biệt mà tôi đã quyết tâm phải ghé thăm, Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Từ những ngày còn ở Cuba, tôi đã nhiều lần nghe nhắc đến cái tên Hồ Chí Minh, người lãnh tụ đã trở thành biểu tượng không chỉ của Việt Nam, mà còn của cả thế giới những dân tộc nhỏ bé kiên cường. Cha tôi từng nói, nếu có ngày nào con được đặt chân đến Việt Nam, hãy đến Lăng Bác Hồ. Đó là trái tim của dân tộc họ. Và giờ đây, tôi cùng vợ và hai con đã đứng trước quảng trường Ba Đình rộng lớn. Bầu trời Hà Nội hôm đó xanh trong, gió nhẹ thổi qua, nhưng không khí lại lắng đọng, trang nghiêm đến lạ. Dòng người nối dài, trật tự tiến về phía lăng. Không ai nói lớn, tất cả đều bước đi trong sự tôn kính. Tôi nắm tay Camila và Lucia, khẽ dặn hãy đi chậm thôi và giữ im lặng. Hai con gái gật đầu, ánh mắt nghiêm nghị hiếm thấy ở những đứa trẻ vốn hồn nhiên. Mariela đi cạnh tôi, nét mặt trầm lắng. Khi bước vào bên trong, tôi bỗng cảm nhận một luồng khí khác hẳn, mát lạnh, tĩnh lặng, gần như thiêng liêng. Trước mắt tôi là hình ảnh vị lãnh tụ với gương mặt hiền từ, nằm yên bình trong ánh sáng dịu. Trong khoảnh khắc ấy, tôi cúi đầu thật sâu, tim tôi dâng trào một cảm xúc khó diễn tả. Tôi thấy mình như đang đứng trước không chỉ một con người, mà trước cả một biểu tượng của lòng quả cảm và tình hữu nghị. Nước mắt bất giác chảy ra, tôi nghĩ đến những điều mà người Việt Nam đã làm cho Cuba, đến câu nói của Fidel Castro năm nào, và đến chính chuyến đi của tôi hôm nay. Tôi thì thầm Gracias, thank you, cảm ơn. Dù ngôn ngữ có khác nhau, nhưng tôi tin trái tim sẽ hiểu. Khi rời khỏi lăng, tôi thấy lòng mình nhẹ nhõm, nhưng cũng tràn đầy sức mạnh. Tôi biết rằng khoảnh khắc ấy sẽ theo tôi đến suốt cuộc đời. Và khi trở về, tôi sẽ kể lại cho cha mẹ, cho em trai,
rằng tôi đã tận mắt thấy, đã tận tim cảm nhận tình bạn Việt Nam, Cuba không chỉ còn là lời kể, mà là sự thật hiện hữu. Từ những ngày đầu ở Việt Nam, tôi đã nhận ra một điều đặc biệt, bất cứ khi nào người Việt biết tôi và gia đình đến từ Cuba, họ đều thay đổi thái độ một cách rõ rệt. Nếu lúc trước chỉ là những cái nhìn tò mò dành cho khách du lịch, thì ngay khi nghe tôi nói tôi Cuba bằng vốn tiếng Anh ít ỏi, hoặc bằng cách chỉ tay vào ngực mình, gương mặt họ lập tức bừng sáng. Có lần, tôi cùng gia đình ghé một quán cà phê nhỏ ven đường. Khi trò chuyện, người chủ quán hỏi chúng tôi đến từ đâu. Tôi trả lời, Cuba. Ông ta sững lại một chút, rồi ngay sau đó nở nụ cười rạng rỡ. Ông đặt tay lên vai tôi, ánh mắt đầy thân tình, rồi gọi to cho cả quán nghe, người Cuba đấy. Ngay lập tức, những ánh mắt xung quanh hướng về tôi, và tất cả đều gật gù mỉm cười. Một vài người còn bước lại bắt tay tôi, như thể chúng tôi đã quen nhau từ trước. Một buổi chiều khác, khi mua trái cây ở chợ, bà cụ bán hàng sau khi nghe tôi nói mình là người Cuba đã vội vàng cho thêm vài quả vào túi, rồi lắc đầu khi tôi định trả thêm tiền. Tôi ngạc nhiên, cố gắng ra hiệu rằng tôi muốn trả đủ, nhưng bà chỉ mỉm cười, nói một tràng tiếng Việt mà tôi không hiểu. May nhờ Mariela dùng ứng dụng dịch, tôi mới biết bà nói, người anh em Cuba, không cần trả thêm. Việt Nam luôn thương Cuba. Mỗi lần như vậy, tôi đều cảm thấy tim mình như thắt lại. Tôi chưa từng nghĩ chỉ một thân phận, người Cuba, lại có thể khiến người khác mở lòng đến thế. Ở đất nước xa xôi này, tôi không còn chỉ là một người nhập cư, một người khách du lịch, mà là một người anh em thực sự. Điều làm tôi xúc động nhất là những cái chạm nhẹ vào vai, những cái bắt tay chặt hay những ánh mắt ấm áp. Không cần nhiều lời, nhưng tôi cảm nhận được sự chân thành. Nó không phải là sự hiếu kỳ dành cho một du khách, mà là tình cảm thật sự, như thể chúng tôi cùng chia sẻ một lịch sử, một tình bạn vượt khỏi biên giới. Và chính trong từng khoảnh khắc nhỏ bé ấy, tôi hiểu rằng những gì người Việt làm cho Cuba không chỉ dừng lại ở quyên góp, nó còn sống trong từng con người, từng hành động, từng nụ cười chan chứa tình nghĩa. Một trong những điều khiến tôi xúc động nhất ở Việt Nam chính là sự hào phóng và tình cảm mà người dân nơi đây dành cho chúng tôi, dù họ chẳng hề quen biết. Tôi nhớ rõ có một buổi chiều, cả gia đình đi dạo quanh một khu phố cổ. Chúng tôi dừng lại trước một gánh hàng rong nhỏ bán bánh rán. Hương thơm từ những chiếc bánh vàng giòn tỏa ra, khiến hai con gái tôi không giấu nổi ánh mắt thèm thuồng. Tôi mua 2 chiếc bánh cho Camila và Lucia. Người bán là một người phụ nữ lớn tuổi, đôi bàn tay rám nắng nhanh nhẹn gắp bánh bỏ vào túi. Tôi đưa tiền, nhưng bà khẽ lắc đầu, mỉm cười rồi lấy thêm 2 chiếc bỏ vào. Tôi ngạc nhiên, ra hiệu rằng mình muốn trả thêm, nhưng bà vẫn lắc đầu, nói một tràng tiếng Việt. Tôi không hiểu, chỉ thấy đôi mắt bà ánh lên một niềm ấm áp khó tả. Mariela nhanh chóng lấy điện thoại ra, bật ứng dụng dịch. Khi dòng chữ hiện trên màn hình, tôi nghẹn ngào, người anh em Cuba, nhận đi. Việt Nam thương Cuba. Tôi bỗng thấy cổ họng mình nghẹn lại, đôi mắt cay xè. Tôi cúi đầu thật sâu, hai tay ôm lấy ngực, chỉ kịp nói cảm ơn bằng tất cả sự chân thành. Camila và Lucia thì cười hớn hở, vừa ăn bánh vừa thì thầm, người Việt tốt quá, bố ạ. Tôi nhìn hai con, chợt thấy mình vừa trao cho chúng một món quà quý giá hơn bất cứ thứ gì, đó là niềm tin rằng lòng tốt vẫn tồn tại khắp nơi trên thế giới này. Không chỉ một lần, mà điều đó lặp đi lặp lại nhiều lần trong chuyến đi. Có lúc ở một quán nước ven đường, khi tôi định trả tiền, chủ quán chỉ xua tay mỉm cười, rồi đặt thêm một chai nước cho chúng tôi. Có lúc khi mua vài món đồ lưu niệm, người bán lại lén bỏ thêm vào túi tôi một chiếc vòng tay nhỏ, vừa đưa vừa khẽ gật đầu, không nói thêm lời nào. Mỗi hành động nhỏ bé ấy khiến tôi cảm nhận được tình cảm lớn lao. Người Việt không chỉ giúp đỡ Cuba bằng những con số quyên góp, mà còn bằng từng cử chỉ đời thường, từng nụ cười và món quà nhỏ. Và chính những điều ấy đã chạm vào trái tim tôi sâu sắc hơn bất kỳ bài diễn văn hay câu khẩu hiệu nào. Có một điều tôi không bao giờ quên trong chuyến đi này, đó là những cái chạm thật nhẹ nhưng đầy sức mạnh. Ở nhiều nơi, khi người Việt biết tôi đến từ Cuba, họ không chỉ mỉm cười, không chỉ cho thêm đồ, mà còn đặt tay lên vai tôi, nhìn thẳng vào mắt tôi, rồi nói một điều gì đó bằng tiếng Việt. Ban đầu, tôi không hiểu. Họ nói nhanh, âm điệu trầm ấm, và tôi chỉ nghe loáng thoáng vài tiếng Cuba giữa câu dài. Nhưng cảm giác thì rõ ràng lắm, ánh mắt họ chan chứa sự chân thành,
Cái chạm ấy ấm áp như thể tôi là một người thân lâu ngày mới gặp lại. Có lần, khi đang đứng trước quầy bán sách cũ ở Hà Nội, một người đàn ông trung niên tiến lại gần. Ông mua cho tôi một cuốn sách nhỏ, rồi bất ngờ đặt tay lên vai tôi, nói một tràng tiếng Việt. Tôi lúng túng gật đầu, chỉ biết cười. Sau đó, Mariela đưa điện thoại ra dịch lại. Trên màn hình hiện dòng chữ, cố lên, người anh em Cuba. Việt Nam luôn bên cạnh các bạn. Tôi đứng lặng, cảm thấy cả lồng ngực mình nghẹn lại. Tôi siết chặt cuốn sách trong tay như thể nó là một báu vật. Ở Huế, trong một lần dừng chân mua nước, một thanh niên trẻ cũng làm điều tương tự. Cậu cười thật hiền, bàn tay đặt lên vai tôi, rồi nói gì đó ngắn gọn. Tôi lại không hiểu, nhưng lần này tôi không cần đợi bản dịch. Chỉ từ ánh mắt và giọng nói, tôi đã cảm nhận được thông điệp tình bạn, tình anh em, sự đồng cảm vượt qua mọi ranh giới ngôn ngữ. Mỗi cái chạm ấy, dù chỉ vài giây, lại khắc sâu vào tâm trí tôi. Tôi đã từng nghĩ thế giới này chia rẽ bởi màu da, quốc tịch, ngôn ngữ. Nhưng tại Việt Nam, một bàn tay đặt lên vai đã đủ xóa nhòa mọi khoảng cách. Tôi nhìn hai con gái mình, Camila và Lucia, chứng kiến những khoảnh khắc ấy với ánh mắt ngây thơ. Tôi biết chúng đang học được bài học mà không trường học nào dạy, rằng thế giới này vẫn còn đầy những vòng tay sẵn sàng mở ra, chỉ cần ta biết đón nhận. Nhiều lần trong chuyến đi, tôi chỉ biết mỉm cười gật đầu khi nghe người Việt nói gì đó với mình. Tôi cảm nhận được sự ấm áp nhưng không hiểu trọn vẹn lời họ muốn nhắn gửi. Mãi cho đến khi Mariela, vợ tôi, lấy điện thoại ra, mở ứng dụng dịch, tôi mới thực sự chạm đến ý nghĩa sâu xa của những lời ấy. Khi dòng chữ hiện ra trên màn hình, cả tôi và cô đều sững sờ. Cố lên, người anh em Cuba. Việt Nam luôn bên cạnh các bạn. Tôi lặng người, tim như ngừng đập trong vài giây. Tôi đọc đi đọc lại, từng chữ như khắc sâu vào tâm trí. Trong mắt tôi, mọi mệt nhọc, mọi khó khăn mình trải qua ở Mỹ, mọi nỗi nhớ quê nhà, bỗng trở nên nhẹ nhõm. Bởi ngay khoảnh khắc đó, tôi biết dân tộc tôi không hề cô độc. Marcela nắm tay tôi, đôi mắt cô cũng đỏ hoe. Anh thấy chưa, Mezu, đây không chỉ là một chuyến đi. Đây là một món quà tinh thần cho cả gia đình ta. Tôi gật đầu, không nói nên lời. Ở Huế, khi cả nhà đi dạo trên cầu Trường Tiền, một nhóm sinh viên bắt chuyện. Khi biết tôi là người Cuba, họ reo lên đầy thích thú, rồi một bạn trong số đó nói bằng tiếng Việt, giọng hồn nhiên nhưng đầy chắc chắn. Dịch ra là, người Cuba không bao giờ đơn độc. Tôi sững lại, cúi đầu cảm ơn, nước mắt suýt trào ra ngay giữa dòng người tấp nập. Điều làm tôi xúc động không chỉ là những lời nói, mà là sự lặp lại liên tục. Ở bất cứ nơi nào, những thông điệp ấy đều vang lên, như thể cả dân tộc này đồng thanh gửi đến Cuba một tiếng nói chung. Tôi chưa từng trải qua cảm giác ấy trước đây, cảm giác mà quê hương mình được cả một đất nước xa xôi ôm trọn trong vòng tay. Đêm cuối cùng trước khi rời Việt Nam, tôi đứng bên cửa sổ khách sạn, nhìn ra con phố vẫn sáng đèn. Tôi nghe lại trong đầu những câu nói ấy như một điệp khúc. Tôi biết rằng chuyến đi này sẽ khắc ghi trong tim tôi và gia đình mãi mãi. Và mỗi khi nhớ đến, tôi sẽ nghe vang vọng bên tai tiếng thì thầm ấm áp Cuba, Việt Nam luôn bên cạnh các bạn. Trước khi đặt chân đến Việt Nam, nếu ai đó hỏi tôi có tin vào khái niệm tình anh em quốc tế không, có lẽ tôi sẽ lắc đầu. Với tôi, đó chỉ là những câu chữ đẹp đẽ trong sách vở, những khẩu hiệu hô vang trong các buổi lễ trang trọng. Bởi ngoài đời thực, tôi thấy con người thường phải vật lộn cho riêng mình, hiếm khi nghĩ đến một dân tộc khác. Thế nhưng sau chuyến đi này, tôi đã thực sự thay đổi. Từng nụ cười, từng cái chạm vai, từng lời động viên bằng tiếng Việt, dù tôi không hiểu ngay, nhưng trái tim tôi nghe thấy, đã dạy tôi rằng tình anh em ấy không phải ảo tưởng. Nó tồn tại, sống động và chân thật, ngay giữa đời thường. Tôi nhớ lần đứng trước lăng Bác Hồ, cúi đầu trong sự tôn kính. Tôi nhớ ánh mắt của bà cụ bán trái cây khi tặng thêm đồ cho gia đình tôi. Tôi nhớ những tiếng thì thầm, Việt Nam thương Cuba vang lên từ khắp mọi miền đất nước này. Cả sâu chuỗi lại, như những bằng chứng không thể chối cãi rằng, có một sợi dây vô hình nối liền hai dân tộc chúng tôi, cách xa nhau nửa vòng trái đất, khác biệt về ngôn ngữ, nhưng lại chung một nhịp đập trong tim. Đêm cuối cùng ở Hà Nội, khi nhìn hai con ngủ say sau một ngày dài khám phá, tôi tự hỏi chúng sẽ nhớ gì về chuyến đi này. Tôi mong rằng, ngoài kỷ niệm về những món ăn ngon, những con phố đông đúc, chúng sẽ mang theo cả bài học rằng lòng tốt và tình anh em không có biên giới.
Tôi khẽ thì thầm với chính mình, tình anh em quốc tế, nó không phải là khẩu hiệu, nó là sự thật, và tôi đã tận mắt nhìn thấy ở Việt Nam. Từ nhỏ, tôi đã nghe đi nghe lại câu nói nổi tiếng của lãnh tụ Fidel Castro, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu. Ở trường học, câu nói ấy được viết trên tường. Trong những buổi lễ kỷ niệm, người ta thường nhắc đến nó với niềm tự hào. Cha tôi cũng từng bảo, Mizu, con hãy nhớ, đó là minh chứng của tình bạn hiếm có trên thế giới này. Tối hôm ấy, khi ngồi viết vài dòng nhật ký để ghi lại chuyến đi, tôi viết một câu ngắn gọn. Hôm nay, tôi đã hiểu vì sao cha tôi rưng rưng khi nhắc đến Fidel. Và tôi đã hiểu, câu nói ấy không thuộc về quá khứ, mà thuộc về hiện tại và cả tương lai. Ngày cuối cùng ở Việt Nam, tôi thức dậy sớm hơn thường lệ. Ngoài cửa sổ khách sạn, thành phố vẫn còn ngái ngủ, chỉ có vài tiếng xe máy xa xa và mùi phở buổi sáng thoang thoảng trong gió. Tôi nhìn quanh phòng, vali đã được đóng gọn, hai con gái vẫn ngủ say. Mariela ngồi ghé bên cửa sổ, lặng lẽ nhìn xuống đường. Chúng tôi đều biết chuyến đi này sắp kết thúc. Trên đường ra sân bay, tôi ngồi trầm ngâm. Mỗi góc phố đi qua đều gợi cho tôi một ký ức, một quán phở thơm ngát buổi sáng, một hàng trà đá vỉa hè, những cái bắt tay và ánh mắt chan chứa nghĩa tình. Tôi chợt nhận ra rằng chúng tôi không chỉ đến đây để tham quan hay nghỉ ngơi. Chuyến đi này là một hành trình tinh thần, một bài học sống động về lòng nhân ái và tình anh em. Khi máy bay cất cánh, nhìn qua ô cửa, bầu trời Hà Nội dần thu nhỏ lại phía dưới. Tôi thì thầm trong lòng, cảm ơn Việt Nam. Không chỉ là lời cảm ơn vì sự hiếu khách, mà là lời cảm ơn vì đã trao cho tôi niềm tin vào một giá trị tưởng chừng đã mất, tình người. Mariela nắm tay tôi, mỉm cười, anh đã tìm được điều anh muốn rồi, phải không? Tôi gật đầu. Camila và Lucia dựa vào vai chúng tôi, đôi mắt sáng rực, dù chuyến đi dài khiến chúng mệt mỏi. Tôi biết ký ức tuổi thơ của chúng sẽ mãi có hình ảnh về một đất nước xa xôi nhưng đầy tình nghĩa. Khi trở lại Mỹ, tôi vẫn tiếp tục công việc thường ngày, vẫn gửi tiền về cho gia đình ở Cuba. Nhưng từ nay, tôi làm mọi việc với một tinh thần khác. Tôi không còn thấy mình nhỏ bé, đơn độc nữa. Tôi biết trên thế giới này vẫn còn một nơi, một dân tộc đã nói với chúng tôi bằng cả trái tim, Cuba không bao giờ đơn độc, Việt Nam luôn bên cạnh. Chuyến đi đã khép lại, nhưng bài học mà Miru và gia đình mang về vẫn còn vang vọng. Tình anh em không chỉ là lời nói, mà là hành động, là sự sẻ chia thật sự. Còn bạn, khi xem xong câu chuyện này, bạn có tin rằng thế giới vẫn còn đầy ắp tình người không? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cùng tôi lan tỏa thêm nhiều câu chuyện truyền cảm hứng như thế này.